Chuyện cổ tích Thần giữ của. Ngày xưa, ở Vạn Lai Triều thuộc trấn Sơn Nam, có một người lấy buôn nước ngoài sang ta sinh lập cơ nghiệp. Sau mấy chục năm, nhờ có mánh khóe tích trữ, buôn lúc đầu mùa, bán khi giáp hạt, lại mẹ đại lãi con, hắn trở nên giàu có lớn. Trong nhà hắn, vàng bạc châu báu, kệ ức có vạn, những tay vương hầu cơ hồ không ai ăn đứt. Khi trong tay đã có tiền ròng bạc cháy, hắn nghĩ đến chuyện của về nước để cho con cháu bên đó hưởng. Nhưng ngặt nổi, hồi ấy triều đình ta có lệnh cấm nghiêm ngặt, không cho khách nước ngoài đưa vàng bạc ra khỏi bờ cõi. Đã có nhiều người lén lút đưa ra, nhưng không che được mắt nhà chức trách nên của cải bị tịch thu, còn người thì bị đuổi ra khỏi nước. Vì thế, hắn mới nghĩ ra cách giấu một số vàng bạc ở bên này, để rồi ngày sau, chờ khi có cơ hội tốt, con cháu hắn sẽ sang lấy về. Hắn chuẩn bị việc đó rất kỹ lưỡng. Lấy cớ thờ Phật, hắn sẽ xin phép làng sở tại dựng một ngôi chùa trên một cái đồi hoang gần nhà. Và trong khi đào móng làm chùa, hắn sẽ bí mật xây một cái hầm chôn của ăn sâu dưới đất. Còn việc bảo đảm cho của cải khỏi mất, hắn sẽ tìm một người con gái còn đồng trinh chung luôn bên cạnh vàng bạc để làm thần giữ của. Nếu không phải là người hô đúng tín hiệu mà hắn hẹn ước với thần, thì đừng hòng đưa một ly của cải lên khỏi mặt đất. Thần sẽ vật chết bất cứ người lạ nào đến cửa hầm. Khi mưu tính đã kỹ lưỡng, hắn bèn để ý đi tìm một người con gái còn đồng trinh. Hồi ấy, trong vùng có một ông giám sinh, nhà không một mảnh đất cắm dùi. Ông có một cô con gái tuổi mới 18, chưa có chồng. Nghe tin, người khách buôn vội mang cao rượu đến hỏi cô gái về làm vợ lẽ. Tuy biết hắn giàu có, con mình có thể được nơi nương tựa, nhưng ông giám sinh không chút bằng lòng. Vì không những ông không muốn gả con gái cho người nước ngoài, mà ông còn ghét cái thói con buôn, cho vay nặng lãi của những người như hắn. Hắn cũng biết thế, bèn đặt lên mâm 100 lạng vàng, nói là xin đưa làm sinh lễ. Trông thấy những nén vàng sáng chói, ông giám sinh nghĩ đến mấy món nợ chưa cách gì trả được. Cuối cùng, ông đành nhận lời gả con cho hắn. Từ khi lấy vợ về, người khách buôn cho nàng ở một buồng riêng. Hắn rất chăm chút, rất ghen tuông, nhưng có một điều là chẳng bao giờ ăn nồng với nàng. Cả đến cá thịt hành tỏi hắn cũng không cho ăn, lấy cớ là phải ăn chay niệm Phật. 3 tháng một lần, hắn lại cho nàng một bộ song áo mới. Cứ như thế, sau 2 năm, cô gái vẫn phòng không chiếc bóng. Một hôm, nàng cố xin phép chồng về nhà thăm cha. Từ chối mãi không được, bất đắc dĩ, hắn phải để cho đi, nhưng căn dặn phải kiêng khem và phải trở về ngay. Cha con lâu ngày không gặp nhau, mừng tuổi, ông giám sinh tỉ tê hỏi: từ khi con ra đi, cha rất hối hận. Nếu nhà ta không túng đối thì con đâu chịu cảnh lẽ mọn này. Vậy thường ngày nó đối đãi với con ra làm sao? Vì sao đã 2 năm chưa sinh nở là gì? Nghe cha hỏi thế, cô gái khóc lóc kể hết sự tình. Ông giám sinh ngạc nhiên. Thôi rồi, chắc là nó chọn con làm thần giữ của, không nghi ngờ gì nữa. Vậy con có thấy trong nhà có chuyện gì lạ không? Trước kia, ăn cơm tối xong là nó phá cửa ngủ ngay. Chỉ có độ vài tháng nay, tối nào cũng thấy bố con nhà nó quắt cuốc thuổng đi, gần sáng mới lại về. Nghe nói, ông giám sinh kêu lên. Thế là việc sắp đến nơi rồi đó. Suy nghĩ một chốc, ông đi lấy hạt vừng và hạt cải, gói lại một gói đưa cho con và dặn rằng: con hãy về sớm cho nó khỏi ngờ. Hễ lúc nào nó đem con đi đâu thì nhớ rắc những hạt này xuống bên lối đi, để cho cha biết mà tìm. Từ đó, ông giám sinh đến thăm con luôn, có khi 3 ngày một lần, có khi 5 ngày một lần. Ông không vào nhà rể, chỉ đứng ngoài cổng nhìn vào.
hễ thấy mặt con gái, ông mới yên tâm lui gót. Một lần, ông sợ bận chút việc chưa đến được, mãi 10 ngày sau mới tới thì đã không thấy bóng dáng con đâu nữa. Trời lâu sốt ruột, ông vội bước vào nhà rể, làm bộ tới hỏi thăm. Người lễ buôn thấy ông, lăng xăng tiếp đón ra chừng thân mặt. Hắn cho ông biết là vợ mình còn bận lên kinh đô cất hàng chưa về. Ông giám sinh vẫn giữ vẻ mặt tự nhiên, nhận lời mời của rể ngồi lại ăn cơm trưa. Thừa dịp đi tiểu, ông ra sau vườn nhìn quanh nhìn quất. Quả thấy hai bên lối đi dẫn ra đồng, vừng và cải đã mọc xanh lăn tăn như đánh dấu. Lập tức, ông đi một mạch tới đỉnh Trấn Sơn Nam. Trước mặt quan trấn thủ, ông trình bày mọi việc xảy ra. Quan trấn thủ liềm điểm lấy 500 quân sĩ đi suốt đêm về vãn lấy triều. Người ta theo chân ông giám sinh lần theo con đường mà vừng và cải đã kín đáo mách hộ. Đi cách nhà người khách chừng nửa dặm thì đã thấy một cây am con vừa mới xây xong trên một cái đồi hoang. Ông giám sinh thưa: hẳn chỗ này chứ không sai, xin cho đào lên để khám. Nhưng người rể của ông nhất định không chịu. Hắn lấy cớ động mạch đất có quan hệ với vận mệnh nhà hắn, nên cố tình không cho lính đào. Liền đó, quan trấn thủ bắt hai bên làm tờ cam kết. Nếu đào không thấy gì thì ông giám sinh phải bỏ tiền ra xây lại am và phải bồi thường thiệt hại cho chàng rể. Trái lại, nếu phát hiện được tiền nông của cải gì thì người chủ am đó không được nhận. Giấy làm xong, người khách buôn không chịu ký, nhưng cũng nhất định không chịu thú nhận. Thấy thế, quan lại càng ngờ vực, liền hạ lệnh cho lính cứ đào ngay. Sự chủ muốn hay không cũng mặc. Mới đào được khoảng một phản rộng bằng cái nông thì đã thấy hiện ra một bờ gạch xây chìm. Bờ gạch chạy dài từng một gian nhà, sâu xuống ngập đầu người. Trên xây theo lối cuốn bằng gạch bát tràng rất kiên cố. Trong khi người khách buôn lăn ra khóc nức nở thì một toán lính đã tìm được cửa hầm. Lớp gạch vừa đổ xuống đã hiện ra ánh sáng le lói của hai ngọn đèn. Họ đi lần vào thì thấy cô gái ngồi bên cạnh đèn, trên một cái ghế dựa bằng đá, đầu gục xuống, hai chân dang ra hai bên, mỗi chân đập lên một cái cong lớn. Ông giám sinh mía máu ôm chầm lấy con, nhưng không sao nhấc con lên được vì hai tay cô đã bị trói vào bành ghế, mà miệng thì bị gắn kín bằng nhựa. Nãy nhựa ra, thấy có một củ sâm chưa tan hết, ngực nàng vẫn còn đập thoi thóp. Người ta vội đưa lên để cứu chữa, đồng thời đóng gông tên lễ buôn gian ngát giải đi. Khi toán lính xót mọi vật thì thấy hai cái nông của cô gái đạp chân lên. Mỗi cong có đề mấy chữ: 1000 cân hoàng kim. Bên tạ bên hữu có hai dải cong nhỏ, mỗi dải 10 cái, ngoài đều có chữ đề 500 cân bạch kim. Mở ra đếm lại đúng như số đã đề. Hai cây đèn cũng một bằng vàng, một bằng bạc. Nhờ được sự chăm sóc chu đáo nên cô gái dần dần tỉnh lại. Nghe kể chuyện, người ta mới biết là cô gái bị chôn sống đã được 10 ngày. Quan trấn chia số của cải ra làm 3. Cha con ông giám sinh được hưởng 1 phần, còn bao nhiêu tịch thu làm của công. Còn người lễ buôn bị đem ra pháp trường xử trảm.